đại ca ca à, nếu là bình thường thì đừng nói là ngay cả 30 cái muội cũng đổi. Nhưng hiện giờ ở trong miếu thổ địa này, một lá vàng chỉ đổi được một cái thôi. Huynh có đổi không? Cái con bé tinh quái này. Muội định trấn lô của ta đấy à? Hai vị đại nam nhi các anh lại muốn cướp đồ ăn của một tiểu nha đầu như muội sao? Được rồi, đành nghe theo muội vậy. Đa tạ Lý công tử, đây là bánh bao của ngài, mời thưởng thức. Biểu ca, huynh có ăn không? Tận 3 lá vàng mới mua được đấy. Ha ha, đương nhiên là phải ăn rồi. Nhìn đệ chịu thiệt như vậy, ta cười sắp nó luôn rồi. Tiểu nha đầu này thú vị thật đấy. Này tiểu nha đầu, đây là nhân gì thế? Thơm quá, ăn vào không giống thịt giấy chút nào. Hi hi hi, là nhân thịt heo hành lá. Hai vị công tử chưa từng ăn thịt heo sao? Chẳng phải nói thịt heo béo ngậy khó ăn sao? Bánh bao này lại thơm thế nhỉ? Mình nhớ ra rồi, thời cổ đại, tầng lớp quý tộc không ăn thịt heo, chỉ có bình dân bách tính mới thích ăn thôi. Xem ra hai người này không phải công tử của những gia đình giàu có bình thường. Chẳng mấy chốc hai người đã ăn xong bánh bao. Hai vị công tử, ở đây có nước sạch này. Cái này tốn mấy lá vàng đây? Không tốn tiền đâu, đây là quà tặng kèm sau khi công tử có muốn uống không? Xem ra nhà đầu muội cũng không tham tiền đến thế. Tiếp là chúng ta không khác. Phụ thân muội đã qua đời, nương lại bị cứu đem bán đi. Trong nhà chỉ còn lại muội và hai đệ muội nhỏ dại. Dù vẫn còn tổ phụ mẫu, nhưng còn có một bà nương tâm địa độc ác, thường xuyên không cho ba tỷ muội dùng bữa. Mấy cái bánh bao thịt heo bình thường công tử ăn hôm nay là lương thực cứu đói trong 2 ngày của ba tỷ muội. Mùa đông đang cận kề, chẳng biết ba tỷ muội có vượt qua được mùa đông giá rét này không? Công tử nghĩ muội tham tài hay ích kỷ cũng được. Thực sự là chẳng còn cách nào khác. Xin hãy lượng thứ cho hành động bất nghĩa này của muội. Tiểu nha đầu, những gì muội nói là thật sao? Trước mặt thổ địa công công, muội không dám nói dối. Lý Nguyên Tố đột nhiên cảm cô bé trước mắt là người đáng thương nhất thế gian. Không ngờ thời thịnh thế đại chu của vẫn còn bách tính khốn khổ như vậy. Đa tạ, bánh bao của Liễu cô nương, lá vàng muội không tiền kim châu này cũng tặng cho muội. Hãy đến viện tiền hàng phong mà đổi thành tiền lẻ đi. Ôi, Hứa công tử đúng là người tốt đại lượng. Tiểu nha đầu như muội mà đến tiền trang, chỉ sợ người ta không thèm đoái hoài tới. Liễu cô nương, tiền trang hàng phong là do nhà huynh ấy có viên kim châu này, họ không dám không tiếp muội đâu. Đa tạ hai vị công tử lương thiện hào phóng như vậy. Thổ địa công công nhất định sẽ phù hộ hai người bình an như ý. Liễu cô nương khách sáo quá. Chúng ta ăn bánh bao của muội. Đây là những gì muội xứng đáng. Không ngờ muội nhỏ tuổi thế này đã phải chăm sóc các em, thật khiến người ta không phục. Muội là trưởng nữ, phụ mẫu vắng bóng, quyền huynh thế. Dù muội còn nhỏ tuổi, nhưng trách nhiệm muội phải gánh thì muội sẽ gánh vác. Mưa bên ngoài rơi mãi cuối cùng cũng tạnh rồi. Sau cơn mưa núi rừng trở nên mới mẻ, khiến lòng người thật sảng khoái. Tiểu nha đầu, nhà muội ở đâu để ta đưa về? Chỉ một canh giờ ngắn ngủi ở miếu thủy. Nguyên Tố đối với tiểu cô nương đã nảy sinh vài phần khó lòng diễn tả. Công tử phải vào thành, không cùng đường đâu. Đa tạ ý tốt của công tử. Đường núi này lầy lội lắm. Hai vị cưỡi ngựa hãy chậm một chút. Muội xin đi trước một bước. Biểu ca, huynh nói xem có nên đưa muội tiểu cô nương đi đường núi thì không an toàn chút nào. Ta lại thấy Liễu cô nương rất kiên cường đấy. Đệ không thấy người ta đã từ chối đệ rồi sao? Chúng ta mau trở về thành thôi. Trễ nữa là muộn mất. Tiểu nha đầu này lanh lợi thật. Rõ ràng là ta bỏ ra 3 lá vàng mua bánh bao. Nghe muội ấy nói một hồi lại thấy như mình còn nợ muội ấy vậy. 3 lá vàng cộng thêm 2 viên kim châu, chỉ để đổi lấy 3 cái bánh bao cả đại chu này. Không có ai ngốc hơn hai ta đâu. Ha ha ha, Liễu Nam Nam không có thời gian tâm trí để nghĩ về hai vị phú gia. Cô hoàn toàn coi hai người họ như vận may từ trên trời rơi. Nha đầu, sao giờ này mới về? Lần sau vào thành thì gọi nãi nãi của con, đừng gọi ta nữa. Hi hi hi, lão thái thái tốt của con ơi, chẳng phải lần sau con nhất định sẽ về sớm hơn. Vốn dĩ có mang đồ ăn ngon về cho bà, lúc trú mưa trên đường con lỡ ăn mất rồi. Lão thái thái muốn ăn gì, lần sau vào thành con sẽ mang về cho bà. Xì, ta thèm đồ của con chắc. Ta về nhà đây. Chị tỷ, đệ muốn ăn bánh thịt. Hôm nay đại tỷ không mua đồ ăn, lần sau sẽ mua kẹo hồ lô cho Vân Đào nhé. Chị tỷ, muội đã đun nước nóng cho tỷ rồi, tỷ có thể đi tắm trước đi. Thế hoa nhà mình thật chu đáo. Đây hôm sau mặt đường vẫn còn lấy, nhưng Liễu Nam Nam không dám ở nhà nghỉ. Cô vừa đi vừa đáo, chẳng mấy chốc đã đi rất xa làng. Trước mắt bỗng nhiên xuất hiện một mảng Liễu Nam Nam vô cùng nhìn quanh bốn chẳng có một ai. Tốt quá rồi, mảng mộc nhĩ này đều là của mình. Sau cơn mưa mộc nhĩ mọc rất nhiều, vậy mà mình suýt quên mất. Mộc nhĩ hoàng gia thời đại này cực kỳ có giá trị, đặc biệt là loại mộc nhĩ dù là bán tươi cho tử lầu hay bán khô cho y đều đắt hơn nhiều so với dược liệu. Liễu Nam Nam không dám liền bắt tay vào hái, nghĩ rằng ai tìm được là của chỉ một lát sau Nam Nam đã hái, giỏ tre đã đầy áp. Đi tiếp một đoạn nữa, phát hiện những cây phía trước cũng mọc đầy mộc nhĩ. Nam Nam không chút do dự chạy nhanh về nhà đổ mộc nhĩ vào trong mạch tre. Tỷ tỷ, cái này là tìm được trên núi sao? Trước đây nương từng dùng cái này để nấu thịt, ngon lắm đấy ạ.
Hi hi hi, ngày mai lấy nó đổi tiền, tỷ sẽ mua thịt về ăn. Bây giờ muội giúp tỷ ngắt bỏ phần gốc. Đợi bỏ cỏ bẩn ra nhé, với chân núi vẫn còn nhiều lắm, tỷ đi hái thêm một giỏ nữa về đây. Liễu Nam Nam cố gắng đi lại mới hái hết mộc nhĩ ở khu vực sau khi thấy hoa nhặt sạch xong chọn loại thượng hạng mang vào thành. Chỗ còn lại ngày mai có nắng thì phơi khô. Liễu Nam Nam đã tính toán biết rằng Tử Lầu cũng thu đến túi kia lầu gần với Lưu Đại Phu nhất để hỏi thăm. Tiểu nha đầu, mộc nhĩ này của muội hình thức rất tốt, ta trả cho muội 10 văn 1 cân. Hi hi hi, muội còn nhỏ, cũng không biết giá này có hợp lý không. Y quán của Lưu Đại Phu cũng thu mua mộc nhĩ, muội định sang hỏi ông ấy, nếu ông ấy trả thấp hơn ngài, muội sẽ quay lại bán cho ngài. Cô nương à, muội đừng tốn công chạy lấy mộc nhĩ này. Khắp cái thành này không có nơi nào chẳng cao hơn ta đâu. Từ lâu chúng ta có món đặc sản là mộc nhĩ hầm gà rừng. Nếu muội không tin, cứ việc sang chỗ Lưu Đại Phu mà hỏi. Ông ấy mà trả được 8 văn thì ta coi như muội giỏi đấy. Tần Tam rất hài lòng với số chỉ trả 8 văn 1 cân. Tần Tam ca ca, huynh nói xem việc muội dùng dược liệu trừ nợ. Đối với Lưu Đại Phu mà nói, thì dược liệu này quan trọng hay là việc trừ nợ quan trọng hơn? Gì mà lộn xộn thế này? Dược liệu này mang đến là để trừ nợ, lẽ nào lại tách riêng ra được? Ha ha, nếu là dược liệu quan trọng thì chỗ mộc nhĩ này muội tính 8 văn, còn nếu là nợ quan trọng thì tùy tiên lầu trả 10 văn 1 cân. Muội mang sang bán cho họ thì cũng trừ được nhiều nợ hơn. Huynh thấy có đúng không? Ha ha ha, hóa ra cái đồ lén mình muội đang mặc cả với ta đấy à? Không dám Lưu Đại Phu tốt bụng cho muội dùng dược liệu trừ nợ. Muội nào dám mặc cả, chẳng qua là thuận miệng hỏi vậy thôi mà. Cô bé này gan dạ, cẩn thận lại còn rất thông minh nữa. Tần Tam kiểm tra xem mộc nhĩ trong tủ còn bao nhiêu. Nếu nhiều rồi thì Nam Nam nhà đầu, con cứ mang ra Tử Lầu mà bán. Nếu số mộc nhĩ này không đủ dùng thì con cứ bán lại cho y quán của ta sẽ tính cho con giá 9 văn 1 cân, thấy sao? Hi hi, tất cả đều nghe theo Lưu Đại Phu. Con chẳng qua cũng chỉ là một nhà đầu đâu có hiểu chuyện mua bán gì đâu, cho nên mới đến đây nhờ Tần Tam ca cho lời khuyên ạ. Tần Tam cười, rốt cuộc là cháu muốn mặc cả hay là muốn chốt giải sau này có mộc nhĩ tốt như thế này, cứ mang. Còn nếu loại nào chất lượng không bằng thế này thì chỉ tính 8 văn thôi đấy. Dạ, tất cả nghe theo Tần Tam ca. Một giỏ mộc nhĩ này bán được 180 còn nhiều hơn cả 2 lần đi hái thảo dược trước. Đôi mắt Nam Nam cười tiếp lại dùng 150 văn để nhớ thêm 5 văn cho Tần Tam. Cầm 25 văn đi trên phố. Liễu Nam Nam cảm thấy mình như một đại gia. Vừa đi đến cửa tiền trang hàng, một tên gia nhân béo lùn lập tức cầm chổi xông ra. Cô tiểu cô nương mang 3 lá vàng đến tiền trang đổi tiền. Ngay lập tức bị lão quản sự chẳng những mắng nhức nàng là tiểu, hắn còn định ra tay đánh cô. Đi mau, cái đồ tiểu khất cái này có đứng đây làm ám quẻ việc làm ăn của người. Liễu Nam Nam không hề tức giận. Gia nhân mắt thép chân cao này cô đã lường trước thuốc hiểu lầm rồi. Tiểu nữ đến đây để đổi tiền mà. Ha ha ha, cái vẻ ngoài này mà cũng đòi đổi tiền sao? Trưởng bối nhà ngươi đâu? Gọi trưởng bối đến đây. Nếu đổi dưới 10 lượng bạc, tiền trang Hàng Phong chúng ta không biết đâu. Tiểu nữ đến để đổi kim châu. Tiểu nữ đang vội, tốt nhất là để tiểu nữ vào trong đổi cho xong. Nhà đầu này, ăn nói sằng bậy không sợ chẹo quay hàm mà. Ngươi đã thấy kim châu bao giờ chưa mà dám phá đám ở đây? Thôi chúng ta đánh đòn vào mông ấy cút đi. Tiểu nha đầu, có phải muội họ Liễu không? Hôm qua đại thiếu gia có đi ngang qua dặn rằng trong 2 ngày này sẽ có một tiểu đến để đổi lá vàng. Bảo chúng ta phải để ý kỹ, có phải là cô không? Hi hi, chính là tiểu nữ chứ còn ai nữa. Thiếu gia đã dặn dò các vị rồi. Vậy giờ tiểu nữ vào trong được chưa? Hi hi, xin lỗi, thật là xin lỗi. Tiểu thư lượng sự là do tiểu nhân không biết. Mời vào ạ. Là do tiểu nữ không nói rõ ràng từ đầu mà. Không sao đâu ạ. Thiên trưởng quỹ xem giúp tiểu nữ vặt đổi đến bao nhiêu tiền văn à? Cô nương cứ nói đùa, lá vàng này là loại dành riêng cho Lý thiếu gia, còn kim châu này là của thiếu gia nhà chúng tôi dùng. Làm sao mà giả được hả cô nương? Nếu mà đổi hết ra tiền văn, có lẽ cả giỏ kia cũng không đựng hết đâu. Hay là đổi sang bạc nén đi. Một lá vàng thế này đổi được 35.000 văn, tương đương 38 lượng bạc. Một kim châu đổi được 20.000 văn, tương đương 22. Tổng cộng chỗ này cô nương có thể đổi được 145.000 văn, tức là 158 lượng bạc. Cô nương xem muốn đổi như thế nào? Tiểu nữ nhất thời cũng không dùng hết nhiều tiền như thế. Không biết tiểu nữ có thể gửi lại tiền trang được không? Khi nào cần dùng tiểu nữ sẽ đến lấy. Tiền trang Hàng Phong chúng tôi là một tiền trang rất lớn. Thông thường khách đến mở tài khoản gửi bà không bao giờ dưới 1.000 lượng. Nhưng không hiểu tiểu nha đầu này có quan hệ gì với hai vị thiếu gia kia nữa. Nếu mình trực tiếp từ chối, lỡ sau này thiếu gia trách phạt thì biết làm sao. Công tử đúng là thật chu đáo. Chắc ngài ấy sợ các vị không cho tiền mới được kim châu làm tín vật đây mà. Hi hi. Vậy để tôi làm thủ tục cho Liễu cô nương. Tên chủ tài khoản ghi tên cô nương có được không? Hay là để tôi gọi trưởng bối trong nhà cô nương biết tên tiểu nữ, chữ ký và dấu vân tay. Tiểu nữ chẳng còn người lớn nào đâu. Nam Nam gửi vào 157 lượng bạc cùng 900 văn tiền đồng. Hiện thể cô mua đầy một giỏ đồ rồi về nhà.
Lý Ma Tử, hai đứa nhóc này bướng bỉnh lắm, nếu không giáo huấn, chúng nhất định sẽ không chịu tránh được. Tránh ra ngay cho ta, đã hái trộm đồ của ta lại còn ngăn cản việc. Nếu còn cản trở, đừng trách ta hạ thủ vô tình. Lưu Đại Phương, bà đang làm cái gì vậy? Dẫn người làng khác đến bắt nạt trẻ con sao? Lát nữa nhạc phụ nhạc mẫu bà trở về, coi họ có mắng bà không? Còn người nữa, Lý Ma Tử, người lớn không có nhà, sao ngươi lại đi dọa nạt lũ trẻ như thế? Hừ, lão trượng này, ông bị bao che cho lũ con dây cái trộm đồ đâu rồi? Gọi nó ra đây mau. Này Lý Ma Tử, anh đừng có lớn tiếng như thế nữa. Nhà họ chỉ có người già và trẻ, lỡ xảy ra chuyện thì sao? Sợ cái gì? Kẻ trộm thì phải bị trừng phạt chứ. Anh, nhà đầu nào đây, không biết nhìn đường sao? Chính là nó chính là đứa hái trộm Mộc Nhĩ đấy. Hừ, đại bá nương, ba còn dám sợ cha tôi hiện về tìm bà nữa à? Hừ, chớ trách ta cố ý gây hấn, là ngươi hái trộm nên người ta mới tìm đến cửa, không liên quan đến ta nhé. Chị tỷ, tụi em cứ đứng đợi ở đây, không dám ra ngoài. May mà Thái lão và các đệ muội không bị thương. Xem ra bọn này cũng chỉ mới kéo tới đây thôi. Liễu Nam Nam đặt cái giỏ xuống, lập tức lao vào bếp, vác ra một cây gậy lớn. Lý Ma Tử, ngươi dám nhân lúc ta không có nhà mà đến đây đánh máu đệ muội của ta sao? Còn dám vu khống ta ăn trộm. Hôm nay nếu anh không nói cho ra lẽ, thì Liễu Nam Nam ta dù có phải liều mạng cũng phải cho ngươi một bài học. Khi nhà ta không có trưởng bối đúng không? Khi ba tỷ muội còn nhỏ dạy đúng không? Cái gì? Ngươi còn dám lý sự à? Nghĩ ở đám cây khô chân núi, có phải là ngươi hái không? Rất nhiều người đã nhìn thấy là con nhóc nhà họ Liễu thường xuyên lên núi hái thuốc ở thôn. Không phải ngươi thì còn ai vào đây nữa? Hừ, ta đúng là có hái Mộc Nhĩ ở chân núi Nam Sơn. Núi Nam Sơn đó có phải là của nhà ngươi? Dựa vào cái gì mà bảo chỗ Mộc Nhĩ đó là của ngươi? Mộc Nhĩ mọc sau mưa dài hái trước thì là của người đó. Ha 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 ha. Các người nghe thấy chưa? Con danh này nó thừa nhận ở làng Hồng ai mà chẳng biết đám cây khô đó là do Lý Ma Tử ta Mộc Nhĩ hàng năm phát ta ra thì ai dám bén mảng đến hái. Ngươi không thèm hỏi thăm ra hái sạch sành xanh không còn một lá. Không phải ăn trộm thì là nay ngươi vào thành bán rồi đúng không? Bán lên thì đến tiền còn chưa bán thì lập tức mang ra đừng để ta nặng lời kẻ không có gia giáo như ngươi. Ngươi hãy ăn nói cho cẩn thận, dám nhục mạ song thân ta không để yên cho ngươi đâu. Nhà đầu kia, ta không chấp trẻ con. Kêu trưởng bối nhà ngươi ra đây. Thanh Nhu này hết người rồi à? Để một đứa ăn trộm lộng hành Ma Tử ngoài dạy dỗ sao? Mộc Nhĩ chắc chắn vẫn còn ở trong nhà. Chúng ta cứ xông vào lấy lại. Đừng tốn lời với con danh này nữa. Ai dám động đậy thử xem? Các người tưởng thôn Thanh Nhu này không có ai sao? Thái lão, bà cùng hai đệ muội vào trong phòng đi, tuyệt đối đừng có ra ngoài. Nam Nam nhà đầu à, chỗ Mộc Nhĩ đó vẫn còn một ít, hay là con đến trả bà cho họ cho xong chuyện đi. Tỷ, hay là chúng ta đưa trả họ đi. Tỷ, Vân Đào sợ lắm. Cái tên Lý Ma Tử đáng chết, dám làm cho Thế Hoa và Vân Đào sợ hãi đến mức này. Thế Hoa à, nếu lần này mình đưa cho thì sau này tỷ lên núi hái được bất cứ thứ gì về, họ lại đến đòi thì phải làm sao? Lần này người làng Hồng Diệu đến mà mình nhịn thì chị không may ngay cả người trong làng cũng dám xông vào nhà đòi đồ. Thế Hoa, muội và Vân Đào cứ ngoan ngoãn thì sẽ đánh đuổi bọn xấu này đi ngay thôi. Những đạo lý này Liễu Nam Nam quá hiểu. Dân làng Sơn này vốn dĩ thường hay chút lợi lộc nhỏ mà chuyện gì họ cũng phải ra tay một lần để sau này bọn chủ nhà này không có trưởng bối thì cũng không dễ đụng vào đâu. Lý ra, ông tránh ra đi, ta xem đứa nào dám xông vào nhà ta. Tên Lý Ma Tử làng Hồng Diệu kia, nghe cho rõ đi, ở rừng cây khô đó là do ta hái, giờ vẫn còn đang phơi trong nhà ta đây. Ta sẽ không trả lại cho ngươi dù chỉ một lá. Vật đó vốn là linh khí của trời đất. Các ngươi thấy ta còn nhỏ nên muốn đi thế cướp bóc sao? Đệ muội ta còn bảo ta quá đội can trường, giờ còn dám xông vào nhà ta. Để xem là đầu các ngươi cứng hay gậy đánh chó của ta cứng hơn. Rõ ràng chỉ là tiểu cô nương tắm thế mà dám cầm gậy đánh chó. Khi thế còn mạnh hơn cả tướng quân trong Tùng Kỳ. Người thôn Hồng Diệp của thật bị dọa sợ. Nhà đầu Nam Nam đừng nóng này, dọa họ chút là được rồi. Liễu Nam Nam giả như không hai tay siết chặt gậy đánh chó trừng mắt nhìn Lý Ma Tử. Ma Đằng ca, còn vào không? Hừ, đương nhiên là chẳng lẽ còn sợ mấy nhà đầu này xông vào cướp Mộc Nhĩ về rồi chia đều. Ha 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 ha. Ác phụ dẫn theo ác bá ngoại thôn đến quấy rối nàng là trộm, con buông lời cay nghiệt với tiểu muội, đến cả ấu đệ cũng không buông tha. Nhà đầu Nam Nam à, đừng động thủ, con sẽ chịu thiệt. Gia con sắp tới rồi, để Gia nói lý với họ. Thấy chưa, ta đã nói nhà đầu này vừa hung vừa gan lớn, chỉ vì chút Mộc Nhĩ mà cũng dám liều mạng. Hừ, ngươi làm bà mẫu mà bịa đặt cháu ruột vậy sao? Nói như thế mà truyền ra ngoài, sau này nó còn gả đi thế nào? Người thôn Hồng Diệp là người dẫn tới phải không? Hạng đàn bà như ngươi, nếu không phải bụng mang dạ chửa ta đã tát ngươi mấy cái rồi. Nhân chát, nhân. Nam Nam có bị thương chỗ nào không? Bọn chúng đánh con ở đâu? Đoan, tôn nữ của ta xem Thế Hoa và Vân Đào đi, ngoài này để Gia xử lý.
Liễu Nam Nam dứt khoát bước vào sân, chợt nhớ ra chuyện vẫn chưa xong. Ra cho con ra ngoài, con sẽ đánh chết bọn họ. Tỷ, muội sợ lắm, tỷ đừng ra nữa. Lỡ đánh chết người, tỷ sẽ bị quan bắt đi. Muội và Vân Đào sẽ mất cả tỷ. Đại tỷ, Vân Đào sợ lắm, dáng vẻ vừa rồi của tỷ thật đáng sợ. Lần này Liễu Nam Nam mới hoàn toàn nguôi giận. Sở dĩ lúc nãy vung gậy đánh nguyên do lớn nhất là thấy họ ức hiếp Thái lão lão và thế, chứ không phải vì Mộc Nhĩ đằng giá kia. Nàng giờ đã là người có 150 lạng bạc. Ai thèm chút lợi này, thôn Thanh Ngư này còn phải ở lâu dài. Đắc tội thôn Hồng Diệp thì cũng không sao, chỉ sợ làm liên lụy thôn trưởng. Sau này ba tỷ muội chúng ta ở trong thôn sẽ càng khó sống. À Thế Hoa, đi mời thôn trưởng vào đây. Nhớ chỉ mời thôn trưởng thôi, đừng để Ra vào. Thôn trưởng, tỷ con mời người vào một chuyến. Lúc này thanh niên trai tráng trong thôn đã tới vây chặt người thôn Hồng Diệp. Dưới sự dẫn dắt của thôn, chuyện này đã không còn là Liễu Nam Nam và Lý Ma Tử mà đã thành chuyện nữa. Thôn Hồng Diệp xông vào thôn Thanh Ngư bắt nạt người. Nhà đầu Nam Nam, đừng sợ, lần này là người thôn Hồng Diệp sai. Ra tuyệt đối không để họ cướp Mộc Nhĩ của con. Thôn trưởng, chuyện này dù Nam Nam đúng hay sai, nhưng làm cả thôn vì con mà nhọc lòng là sự thật. Mộc Nhĩ này con đã bán một nửa trả nợ thuốc, một nửa còn lại xin Ra nhận lấy, chia cho dân thôn hay đưa Lý Ma Tử cũng được. Chỉ xin người nói rõ với thôn Hồng Diệp, sau này tuyệt đối không được tới nhà con nữa. 3 ngày con thường không ở nhà, nếu họ lại tới Dạ Thế Hoa và Vân Đào, con dù có đuổi tới thôn Hồng Diệp cũng quyết không nương tay. Ha, quả là con gái nhà tú tài, biết đại cục, hiểu lễ nghĩa. Ra nghe theo con, giỏ Mộc Nhĩ này, thôn Thanh Ngư mỗi nhà một phần, chia hết sạch, một chút cũng không để cho đám người vô lại thôn Hồng Diệp. Mộc Nhĩ vừa chia chuyện này liền thành chuyện giữa hai thôn. Sau khi thôn trưởng mang giỏ Mộc Nhĩ ra ngoài, tỷ, mọi người đều đã về rồi, chỉ còn Ra và thôn trưởng. Vừa rồi bà mẫu tới đòi Mộc Nhĩ, Ra mắng bà ta một trận, bà mẫu đỏ mặt bỏ về. Tỷ, thôn trưởng và Ra muốn vào, có cho không? Ha, mau mời vào. Vừa hay tỷ có mua thịt, giữ Ra và thôn trưởng ở lại dùng bữa trưa. Ta về trước đây, đi cả buổi rồi, và ở nhà vẫn chưa được cho ăn. Thái lão lão, người không ăn thịt sao? Con và tỷ còn chưa nấu thịt bao giờ. Trưa nay người dạy bọn con nấu nhé. Được, chỉ tiếc vừa rồi quên giữ lại ít Mộc Nhĩ. Mộc Nhĩ hầm thịt bà chỉ là thơm nhất. Nha đầu Nam Nam, sau này không được lên Nam Sở nữa. Lỡ gặp người thôn Hồng Diệp bị đánh chết ném xuống khe cũng chẳng ai hay. Ha, bọn họ đâu dám. Vừa rồi con chặn cửa bằng gậy đánh chó, họ đã chẳng dám bước vào rồi. Con nhà đầu này đúng là gan ngày một lớn. Vừa rồi dọa người biết bao, vậy đánh chó nặng thế. Lỡ chưa đánh được ai đã đập trúng chân mình thì sao? Nợ thuốc của Lưu đại phu con đừng lo, để sau này Ra trả. Con cứ ở nhà trông Thế Hoa và Vân Đào, không được ra ngoài nữa. Con không chịu, Nam Sơn đâu phải của riêng ai. Sao con lại không được đi? Giờ dân trong thôn chẳng phải đều nói con hung dữ sao? Vậy con còn sợ gì nữa? Sau này chỉ có người khác sợ con thôi. Ôi trời ơi, con để con đắc ý nữa à? Đó là danh tiếng tốt sao? Phụ thân con là tú tài đấy, nữ nhi nhà tú tài mà hung dữ, con coi là lời hay à? Ha, lão phu lại thấy đó là lời hay đấy. Lưu lão đầu, ông cũng đừng mắng nữa. Nhà đầu Nam Nam giỏi giang thế, cả thôn này có cô nương nào sao được với nó chứ? Chuyện này rõ ràng là Lý Ma Tử tham lam, cố ý ức hiếp người khác. Theo ta Nam Nam không sai. Sau này không chỉ lên Nam Sơn, gặp Mộc Nhĩ thì cứ hái. Sợ gì chứ? Đừng chiều nó, cứ thế này mãi. Căn nhà đầu này còn lớn hơn cả mật gấu, sớm muộn cũng gây họa. Ra đừng giận. Ra xem, tỷ con bán một hũ Mộc Nhĩ là mua rượu cho Ra uống. Ra đừng mắng tỷ ấy nữa. Ôi, đây là rượu ngon đó, không hơn rượu gạo của ta nhiều. Nhà đầu Nam Nam thật là hiếu thảo. Liễu Ra thấy rất nở mặt trước thôn trưởng, hít sâu mấy hơi mùi rượu, sắc mặt khá hơn nhiều, vẫn quát một câu, có tiền thì mau mang tới cho Lưu đại phu. Mua hũ rượu này làm gì cho tốn kém, hi, mua cho Ra uống mà. Lát nữa Thái lão lão hầm xong thịt, Ra uống với thôn trưởng cho đã nhé.
Hôm nay Thái lão bảo vệ Thế Hoa và Vân Đào khiến Nam Nam rất cảm động. Thái lão vốn là người ham lợi nhỏ, nóng nảy, động hôm nay đã khiến Nam đổi cách nhìn. Chiều hôm đó Liễu Nam đeo giỏ tre ra khỏi nhà, quyết định hái thuốc lần cuối. Sau khi mang tới cho Lưu Đại trả hết toàn bộ tiền thuốc nợ. Hi, có lẽ qua hôm nay sẽ không phải lên núi nữa. Vốn liếng đã có rồi, bước tiếp theo là nghĩ cách làm giàu. Việc kiếm thuốc coi như tạm gác lại. Trời cao có mắt, cuối cùng cũng ban cho ta chút phúc lợi xuyên không. Hoa này, lá này, chẳng phải là nhân sâm vẽ trong bản thảo cương mục sao? Hóa ra trên núi thật sự có nhân sâm. Rút kinh nghiệm từ vụ lần này, Liễu Nam quan sát rất kỹ xung quanh, chắc chắn không có ai mới bắt đầu đào nhân sâm. Nhân sâm từ hoa lá đến rễ đều là không thể nhổ lên như củ cải được. Không được, nhân sâm này chắc chắn phải đem bán. Tệ nhất cũng bán được vài trăm lạng bạc. Chưa nói đến chuyện khác, nếu Gia và Nãi biết được, chắc chắn sẽ giữ không nổi số tiền này. Chỉ riêng việc một tiểu nha đầu như mình, ở thôn nhỏ này, làm sao giữ đây qua chỉ hái được ít một nhĩ. Mọi người Hồng Diệp thôn đã hung hăng như muốn ăn tươi nuốt sống để đòi. Nếu để chúng biết ta tìm được nhân sâm trên núi, em rằng cả thôn sẽ kéo đến tận cửa đòi chưa chắc. Liễu Nam cẩn trọng lấp đất, khôi phục hiện trạng cho gốc nhân sâm, lại là một tảng đá lớn khéo léo đặt cạnh như phiến đá, che giấu gốc sâm một cách trừ phi có kẻ leo lên từ dưới đáy, bằng không tuyệt đối chẳng ai có thể phát hiện ra nhân sâm này. Sâm Hoa, người hãy ngoan ngoãn ở đây mà hấp thụ linh, đợi đến ngày Nam tỷ tới đón ngươi về, nhất định chớ để ai khác bắt gặp đấy. Liễu Nam đứng trước tảng đá làm dầm mới lưu luyến men theo đường cũ Hạ Sơn. Tỷ, sao giờ này tỷ mới về? Muội con từng tỷ lại gặp người làng Hồng Diệp rồi. Thật dọa muội phát khiếp. Hi, tỷ vẫn bình an. Hai đệ muội hãy chờ xem, ngày lành của gia đình ta sắp tới rồi. Tỷ, chỉ dựa vào mấy búp măng này thì làm sao có ngày lành được? Huống hồ đây lại là măng đắng, vốn dĩ không thể dùng bữa được đâu. Dùng được chứ, trước tiên hãy ngâm vào nước muối qua một đêm, ngày mai vị đắng sẽ hoàn toàn tiêu biến. Sáng sớm ngày hôm sau, Thế cẩn thận kiểm kê lại số thảo dược tỷ, sau đó muội ấy vào bếp 3 quả trứng gà, 4 củ khoai đỏ cùng một sắp sẵn 2 quả trứng và 2 củ khoai, muội ấy mới nhẹ nhàng vào đánh thức nàng. Tỷ mau tỉnh dậy, hôm nay tỷ phải vào thành giao dược liệu rồi. Thế Hoa, khi Thái lão chưa tới, tuyệt đối đừng tỷ sẽ cố gắng về trước giờ ngọ. Nếu tỷ về muộn, hãy mời Thái lão ở lại dùng bữa. Chớ có tiết kiệm lương, hôm nay tỷ sẽ mua thêm mễ cốc về. Từ nay về sau nhà ta sẽ không thiếu hụt gạo trắng nữa. Tỷ, lúc trở về, tỷ có thể mua cho muội ít vải thô và chỉ gai được không? Muội muốn vá lại đế giày cho tỷ. Đế giày này đã mòn nhẵn rồi, lên núi rất dễ trơn trượt. Thế Hoa của tỷ thật đảm đang, muội còn muốn gì nữa không? Tỷ sẽ mua cho muội. Ha, không cần đâu. Kỹ nghệ may và đóng giày muội vẫn chưa tinh thông, chỉ biết thắt vài nút dây và vá víu y phục đơn giản thôi. Vậy tỷ sẽ mua thêm chỉ màu về cho muội đan giày nhé. Mẫu thân trước kia đã dạy muội nhiều cách đan mũ. Người nói đan mũ trong thành có thể bán được 1 văn tiền một chiếc. Muội sẽ đan thật nhiều, tỷ mang đi bán có được không? Không cần vất vả thế đâu, muội đan chơi là được. Thế Hoa chỉ cần lo chăm sóc đệ đệ, việc sinh kế và trưởng thành cứ để tỷ gánh vác. Tiểu cô nương mỗi ngày luộc 3 quả trứng, bản thân vẫn còn đang đói, âm thầm gói 2 quả cho tỷ mang đi đường. Quả trứng còn lại duy nhất, muội ấy cũng để dành cho đệ đệ. Mình thì lặng lẽ tìm rễ cỏ nhai tạm để lấp đầy bụng. Muội hiền đức của ta, mỗi ngày đều nhường tỷ 2 quả trứng, 1 quả đầy cho đệ đệ dùng bữa, bản thân muội lại chẳng nỡ ăn lấy một miếng. Nam nhìn qua cửa sổ, dưới ánh đèn rằng Thế Hoa đang cặm cụi khâu và in hẳn. Nàng thấy khóe mắt mình bỗng một đứa trẻ chỉ mới 6 nghĩ rằng Trường tỷ đã hy sinh quá nhiều cho gia đình, nhưng thực tế sự tận hiến của muội ấy tựa như một chú ong luôn chơi luôn tay lau toàn mọi việc nội trợ trong nhà, chưa bao giờ thốt lên một lời chỉ cần được cùng tỷ và đệ đệ thủ vững nơi mái nhà là niềm hạnh phúc lớn. Muội ấy coi Trường tỷ đàn đang làm chỗ dựa tinh thần. Trong tâm khảm của Liễu muội dịu dàng đáng yêu này cũng chính là điểm tựa vững chãi nhất của nàng. Nam nhà đầu, hôm nay lại mang dược liệu, mau lại đây để ta cân cho. Xem ra mộc nhĩ tiêu thụ rất tốt, đáng tiếc là không còn nữa. Đây là mớ tạp nham đủ loại lẫn lộn thế này thì làm sao ta định lượng cho được. Ta nói này nha đầu, mới khen ngợi ngươi một lần mà đã bắt đầu lười biếng rồi sao? Dược liệu thô sơ thế này ngươi cũng mang tới y quán, ngươi không muốn khấu trừ dược phí à? Giỏ dược liệu này tiểu nữ tâm nguyện hiến tặng cho y quán, để tỏ lòng cảm tạ sự chiếu cố của Lưu đại phu dành cho tiểu nữ tới đây là để trả hết toàn bộ nợ nần. Nam, ngươi lấy đâu ra nhiều ngân lượng? Là gia của tiểu nữ đã bí mật nghĩ cho thương lái vãng lai rồi ạ. Ông không dám giữ tiền trong nhà nên bảo tiểu nữ đi hoàn nợ ngay. Liễu Nam vốn đã luyện thành kỹ năng sắc diện không đổi, Tân Tam hướng về hậu đường bẩm báo với Lưu đại một lời xác nhận phí của Liễu Nam đã được Tân Tam trả lại cho nàng tờ khế ước. Nghĩ tới tiểu nha đầu sớm mất song thân, một mình càng đáng chăm sóc hai đệ, nay lại có thể trả một khoản dược phí, không biết đã phải vất vả hái bao nhiêu mục mới tích góp đủ số bạc này. Nam nhà đầu, sau này thảo dược của con y quán vẫn sẽ thu nhận, chỉ có thể thu mua theo giá thị trường. Số tiền con chuyên tâm hái thuốc kiếm cũng đủ cho 3 tỷ muội chi dùng đạm bạc qua ngày. Đa tạ Tần Tam ca, đại ân của Lưu đại phu và huynh, Nam xin khắc vĩnh viễn không quên.
Đúng rồi, trước đó ở núi sâu ta thấy có gà rừng, thỏ hoang, muốn xin ít mê dược cho tiện săn bắt. Chẳng hay chỗ Lưu đại phu có không? Mê mâng, chỗ Lưu đại phu của thực có mê dược, nhưng bình thường vốn dĩ không được phép vạn nhất dùng sai mục đích lên dẫu không đến mức nguy hại tính mạng, nhưng cũng phiền toái khôn lường. Chẳng lẽ Tần Tam ca còn không tin tưởng tiểu nữ hay sao? Tiểu nữ tuyệt đối không bao giờ dùng nó, chỉ là muốn thuận tiện bắt thỏ rừng thôi. Huynh cũng biết là tiểu nữ nghèo khó, hiếm khi có thịt ăn. Cất kỹ vào, đừng để người khác thấy. Ta cũng không thu tiền, chỉ là lúc dùng phải hết sức cẩn thận. Đa tạ huynh, Nam xin cáo từ trước. Đệ muội vẫn đang mòn mỏi chờ ta về dùng bữa. Tiểu cô nương, có phải muốn mua thái đao không? Lão bản, tiểu nữ muốn tìm mua một chiếc nỏ. Chỗ ngài có không à? Mua hộ cho công tử hay tiểu thư nhà nào sao? Loại này các quý công tử trong thành đều rất ưa chuộng. 10 lượng bạc một chiếc, còn tặng kèm 10 mũi tên. Thứ này quá đắt, lại quá phô trương. Tiểu nữ mua để bản thân sử dụng ra. Có loại nào giá rẻ mà bền chắc không? Ha ha ha, mua tiểu nha đầu dùng nỏ tay làm gì? Tiểu nữ thường xuyên vào núi hái thuốc nên muốn mua để phòng thân. Tiện thể có thể săn bắn thỏ rừng, gà rừng. Loại này rất bền bỉ, chỉ cần 1 lượng bạc. Có điều dáng vẻ hơi thô kệch một chút. Hi hi hi, tiểu nữ lấy trước này, ra tặng thêm cho mấy mũi tên nhé. 1 lượng bạc này đã là giá gốc rồi. Nếu tặng thêm tên thì lão già này lỗ vốn mất. Gia nhân từ, xin hãy tặng con sẽ cầu Bồ Tát phù hộ cho cửa tiệm của ngài mua may bán đắt. Ha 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 ha, được, tặng con mấy mũi tên vậy. Nam thanh toán 1 lượng khăn ngoan cáo biệt lão gia. Giờ đây liệu Nam cảm thấy người nhẹ sẵn đậu phụ bên cạnh bỗng thu hút sự chú ý. Một nữ nhân có tướng mạo liều mắng như một thiếu phụ trẻ tuổi. Lý của phụ, ngươi có còn muốn làm nữa không? Hay vì đậu phụ của ta bị ngươi bỏ quên nơi xó xỉnh, này đã bị hỏng mất rồi. Không bán được thì lấy tiền công của ngươi mà bồi thường. Lưu chủ quán, cầu xin bà hãy rủ lòng từ bi. Phu quân ta đã tử trận nơi xa, trong nhà còn 3 đứa trẻ đều cho hoàn tiền công mỗi ngày của ta. Nếu bị phạt mất số tiền này, đứa trẻ nhà con sẽ phải nhịn đói mất. Ta nói này Lưu bà tử, Lý thị đã làm việc ở tiệm đậu phụ này bao lâu nay? Chẳng may làm hỏng hay vì đậu phụ thì đã sao? Bà làm chủ quán, chẳng lẽ không thể bao dung một lần ư? Nếu bà cứ khăng xử phạt nào, hỏi sau này còn ai dám đến đây làm việc cho bà nữa? Đây là nội sự nhà ta, liên quan gì đến đám các người mà chỉ vì thể lý của phụ này có chút các người thi nhau nói đỡ cho nàng ta sao? Hay là ngày thường tới mua đậu phụ? Nàng ta đã lén cho các người nếm đậu phụ rồi. Làm hỏng đồ thì phải đền tiền, đó là thiên kinh địa. Không muốn làm thì cứ việc cuốn gói đi, muốn vào làm việc ở tiệm đậu phụ ta thiếu gì? Lưu chủ quán, ba có thể mắng chửi hay sao có thể buông lời thoá mạ ta? Ta là thân của phụ, ngươi nói những lời đó chẳng khác nào muốn dồn ta vào đường cùng. Ha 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 ha. Đừng mắng nhít nữa, hay vì đậu phụ thối này tiểu nữ sẽ mua tất. Tiểu cô nương, chớ có lòng tốt mù quá. Số đậu phụ này mua về chỉ có thể mang đi cho súc vật ăn thôi. Nếu người biết được sẽ trách phạt đấy. Lý của phụ nghe thấy có người muốn trong lòng bỗng dấy lên một thì đó là một tiểu nha đầu chạc tuổi con. Trong lòng cũng dấy lên chút thương hại tử. Con mua mớ đậu phụ thối này bà ấy muốn phạt thì cứ để bà ấy phạt ta đi. Vị tiểu khách quan này, đã thật sự muốn thì ta gói lại cho con. Đậu phụ hơi có mùi này, đem đun ký vẫn có thể dùng được. Ta sẽ tính rẻ cho con, 1 văn tiền 1 cân nhé. Lưu bà tử, tâm địa bà thật quá đen. Cô nương không hiểu chuyện, sao bà có thể làm ăn như vậy? Đậu phụ thối này cho không cũng chẳng ai lấy. Vậy mà bà còn đòi lấy 1 văn tiền 1 ca đâu? Con mau đi đi, đậu này tuyệt đối không thể lấy. Hi hi, đa tạ ý tốt của các vị cảnh nhà con bần hàn. Có chút đậu phụ này để dùng bữa cũng quý lắm, lại có thể giúp Lý thẩm thoát khỏi sự trách phạt. Cả đôi đường, sao lại phải? Đậu phụ thối thì vẫn là đậu phụ. Nha đầu, ta sẽ cắt thành từng miếng nhỏ cho con. Hi hi, Lưu lão bản, tiểu nữ lấy toàn bộ, nhưng ngài phải giảm giá thêm chút nữa. Tổng cộng 15 văn tiền. Lại nhờ Lý thẩm giúp con mang ra xe, bằng không con sẽ không lấy hàng đâu. Được, thấy nha đầu con lanh lợi. Ta sẽ gói kỹ rồi bảo Lý của phụ tiễn con ra xe. Thật là một nha đầu khờ khạo. Đậu phụ đã bốc mùi đến mức này rồi, vậy mà vẫn có kẻ bỏ làm may mắn cho ta quá. Lý của phụ vừa thoát tội vừa giữ được trong lòng vô cùng cảm kích. Lão Tiễn Nam ra tận xe của Lý lão gia và liên tục tạ ơn. Điều cô nương, đa tạ con, thực sự sẽ không trách phạt con chứ. Ha ha ha, tiểu nữ đã không còn nương từ lâu rồi. Tội nghiệp đứa trẻ, vậy con càng không nên tiêu tiền tí. 15 văn tiền này, ta xin gửi lại cho con. Lý thẩm, tiểu nữ thực sự không phải tiêu xài hoang phí. Đậu phụ này, tuy đã hỏng nhưng vẫn có cách đợi khi tiểu nữ làm xong, sẽ mang tới cho thẩm nếm. Đến lúc đó thẩm sẽ còn nữa. Lý thẩm, tiểu nữ ở Thanh Ngư thôn. Nếu sau này thẩm không thể làm việc tại tiệm của Lưu bà tử nữa, xin hãy tìm đến nhà tiểu nữ. Biết đâu sau này tiểu nữ cũng sẽ khởi nghiệp kinh doanh đậu phụ. Hi hi, đa tạ ý tốt của Liễu cô nương. Nếu thực sự có ngày đó, thẩm nhất định sẽ tới nương nhờ. Lý của phụ hoàn toàn không để tâm đến lời tiểu nha đầu đến đậu phụ thối còn phải ăn mà lại nói. Người lớn nào nghe thấy chẳng coi đó là một lời nói đùa. Thế Hoa, Vân Đào, tỷ đã về rồi đây.
Đại tỷ, nhị tỷ bị kẻ xấu bắt đi rồi. Thái lão lão, Thế Hoa đâu rồi? Con thấy có cô mã xa dừng trước cổng nhà. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Ta vừa về nhà cho gà ăn một lát thì đại bá nương đã dẫn người tới cưỡng ép đưa Thế Hoa đi. Hắn nói đã bán Thế Hoa cho bọn buôn người với giá 10 lượng bạc. Lúc ta chạy tới thì xe đã khuất dạng. Nãi nãi của con lại cố tình ngăn cản, không cho ta đuổi theo. Vân Đào, đừng ngoan ngoãn ở nhà đợi đại tỷ. Ta nhất định sẽ mang nhị tỷ của đệ trở về. Liễu Nam Nam bình thản lấy ra chiếc nỏ tầm mê dựng lên toàn bộ cây cầm đăng nhà bổng. Nàng hiên ngang bước ra khỏi cửa. Nam Nam nhà đầu, con đừng làm chuyện dại dột. Bọn chúng đông người, con không cướp lại được đâu. Liễu Nam Nam không đáp lời Thái lão, chạy thẳng tới nhà Gia Gia để tìm bọn buôn người. Trước khi cứu người, phải đoạt lại 10 lượng bạc trong tay đại bá nương. Vậy cho mụ ta một bài học nhớ đời mới được. Đại nại lén lút hẹn hò với lão Quang, không ngờ lại bị Thế Hoa lo sợ chuyện xấu bị bại. Mụ ta liền bảo bá nương bán Thế Hoa cho bọn buôn người. Ha ha ha. Một nha đầu chỉ biết ăn không ngồi rồi mà bán được 10 lượng. Số bạc này thực sự là quá hơi rồi. Liễu Nam Nam, muốn tạo phản sao? Dám cầm gậy chỉ vào trưởng muội của ta đâu rồi? Ha ha ha, ngươi hung dữ làm gì? Muội người đi hưởng phúc rồi. Ở nhà ăn không mãi cũng chỉ lãng phí lương thực, chi bằng đổi lấy bạc để nó được vào nhà phú hộ ăn ngon mặc đẹp. Đem bạc bán muội ta giao ra đây, rồi nói cho ta biết bọn buôn người đi hướng nào. Ngươi còn muốn đuổi theo đoàn người về sao? Bán thì cũng đã bán rồi. Ngày mai gia đình sẽ mua thêm 2 mẫu ruộng, để sau này Vân Đào trưởng thành có tiền cưới vợ. Đừng ở đây làm loạn, ta là nãi nãi của ngươi. Lời này mà bà cũng thốt ra được sao? Kể từ khi phụ thân qua đời, 3 tỷ đệ chúng tôi sống khổ cực. Tôi đưa đệ muội về nhà, có ăn của bà một hạt gạo, uống của bà một ngụm nước nào chứ muội tôi ở nhà ăn không thì đã sao? Cũng đâu có ăn của bà. Dựa vào cái gì các người bán muội ta? Con hồn thì mau giao nộp bạc ra đây, chớ để ta phải động thủ. Làm phản rồi, con nha đầu xứ quẩy này giống hệt nương nó. Chẳng phải sao, cầm gậy chỉ vào mặt nãi nãi. Nha đầu này có đem bán cũng chẳng ai thèm lấy. Tiếng huyên náo ngoài sân viện đã làm kinh động đến Trường Anh đang ngồi trưa. Hắn bước ra nhìn thấy Đường Tỷ cầm và một nãi nãi đang sừng sộ giận dữ. Với hai mụ đàn bà độc ác này, khẩu chiến muốn ép chúng phải ra hiệp, chỉ có cách đánh thẳng vào từ huyệt của chúng. Nam liền khống chế Trường Anh để lừa cháu trai đích tôn mà bà ta yêu quý nhất. Nương, con sợ quá, mau ra bạc ra đây ngay, và chỉ hướng bọn buôn người cho ta. Có nhóc chết tiệt, mau buông Trường Anh ra. Thế Hoa đã bị bán đi rồi, không đuổi kịp nữa đâu. Bà đã nhẫn tâm bán cả tô nữ rồi thì cái mạng của thằng cháu đích tôn này cũng chẳng là gì. Sao trong bụng đại bá nương vẫn còn một đứa nữa cơ mà. Lưu lão thái lúc này thực sự đại bá nương không dám mắng mỏ thêm, vội vã đưa ra 10 lượng bạc. Cho ngươi, mau thả Trường Anh ra. Bọn buôn người đi hướng nào? Ta thấy một cỗ mã sao ở phía tây đầu thôn, đang chạy về phía Hồng Diệp thôn rồi. Ta đi cứu người, nếu muội trở về bình an nếu muội ấy không thể quay lại, ta thấy sẽ không để yên cho các người đâu. Dù chỉ là một tiểu nha đầu tắm, nhưng lời nói đanh thép ấy khiến không ai dám xem thường, đặc biệt là Lưu lão thái và đại bá nương. Lúc này Nam Nam còn nói muốn đánh người họ cũng tin. Các vị thúc bá, thẩm mọi chuyện các vị đều đã chứng kiến rõ ràng. Hiện giờ cháu phải đi cứu Thế Hoa. Vân Đào vẫn còn ở nhà một mình. Cháu sợ mụ đàn bà đầu óc này sẽ làm hại cả đệ ấy. Xin hãy giúp cháu mời thôn trưởng đến nhà trông nom một lát và gọi ra cháu ngoài đồng về ngay lập tức. Nam Nam xin bái tạ. Khi Liễu Tú Tài còn sống, hai tỷ muội đều được dạy dỗ theo khuôn phép nhà Liễu Tú Tài. Ai ngờ khi Liễu Tú Tài vừa nằm xuống, ngay cả nãi nãi ruột thịt cũng tàn nhẫn. Liễu Nam Nam bất chấp đường xá hiểm trở, nàng chọn con đường chẳng mang để sâu bọ hay rắn. Trong tâm trí nàng lúc này hình ảnh muội nhỏ bé dịu dàng. Lúc sáng sớm, nghĩ đến việc có thể vĩnh viễn mất đi muội, trái tim Nam Nam đau đớn như ngàn nhát dao đâm. Nàng chỉ biết dốc sức chạy ngứa ngày càng hoang lối mòn dần bị che lấp. Nam Nam vẫn kiên định hướng về phía Hồng Diệp thôn. Băng qua các sườn núi, việc này gần như là vượt ngang cả dãy núi. Gia thường cảnh báo có hổ và gấu ngựa thường xuyên, nàng không mảy may sợ hãi, chỉ biết lao về phía trước. Cuối cùng vượt qua 2 ngọn núi, chạy ra được quan sát dấu vết trên đường một lát, xác nhận không có vết bánh xe, trong lòng mới tạm an tâm. Xem ra bọn buôn người đã dừng lại ở thôn khác, vẫn chưa kịp chạy xa. Nhà đầu, muốn tìm cái chết sao mà dám chặn đường? Ngươi chính là bọn buôn người. Ha ha ha, tiểu cô nương này khẩu khí cũng gớm đấy. Đương ra, có chuyện gì vậy? Một tiểu nha đầu dám chặn đường xe của chúng ta. Ha ha ha, nha đầu, nghe danh ta tới đây mua người, nên định tự bán mình đấy à? Muội của ta là Liễu Thế Hoa. Nay ta thừa lúc ta không ở nhà đã bán muội ấy trong ta tới đây để đòi người. Ha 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 ha, nha đầu ngốc. Muội ngươi là do nãi nãi và đại bá nương ngươi đồng ý bán. Ngươi có hối hận thì cũng có ích. Đừng ở đây gây chuyện nữa, mau về nhà đi. Đệ ngươi ta thấy cũng lanh lợi lắm. Về bảo nãi nãi ngươi nếu đổi ý muốn bán cả tôn tử thì cứ tìm ta sẽ trả giá cao. Thế Hoa ở trong xe, tiếng gọi của Trường tỷ từ bên ngoài. Thế Hoa đang sợ hãi bỗng chốc chào dâng cứu muội với. Im miệng cho ta. Hừ.
Bây giờ thả muội muội ta ra, ta sẽ trả lại 10 lượng bạc cho các người. Nếu không, đừng trách kẻ hèn này liều mạng với các người. Nha đầu này nói mãi không thông đúng không? Cút cho ta. Muội người đã có người đặt trước rồi. Muốn trục thần, ít nhất cũng phải 100 lượng bạc. Liễu Nam Nam lập tức hiểu rằng nói đạo lý với bọn giống như với nãi nãi và đại bá, hoàn toàn không thể. Nhân lúc hai kẻ kia chưa kịp phản ứng, nàng nhanh chóng bắn một mũi tên về phía gã. Đáng tiếc là nhắm chưa chuẩn, bắn vào người nhưng lại trúng vào chân hắn. Thì nha đầu còn mang theo hung khí. Ngươi muốn giết người sao? Cẩn thận, ta báo quan nhỏ tuổi mà đã độc ác thế này. Mũi tên của ta có tầm độc một khác không giải, độc phát tác vong. Cho các người 2 con đường, một là thả muội muội ta, trả lại khế ước bán thân, ta trả lại 10 lượng bạc và đưa thuốc con đường thứ hai. Các người kiên quyết không thả người. Rồi nhìn hắn bỏ mạng giữa rừng sâu này. Dù sao tôi cũng chỉ có cái mạng hèn này. Muốn báo quan thì cứ việc, muội bị bán đi rồi, ta sống cũng chẳng còn ý nghĩa gì. Người đàn bà kia chăm chăm nhìn Liễu Nam Nam, nói thật hay dọa người. Liễu Thế Hoa, ngươi ra đây. Tỷ. Thế Hoa, muội có bị thương ở đâu không? Đưa khế ước bán thân đây. Người đàn bà trừng mắt nhìn 2 tỷ muội, hận không thể lái xe ngựa tống chết chúng cho rảnh nợ. Đưa thuốc giải cho hắn trước. Đưa khế ước bán thân đây trước, chậm thêm chút nữa hắn chết thì đừng trách ta. Người đàn bà tức đến nghẹn thở, nhưng lại sợ phu xe có mệnh hệ gì thì khổ. Bóp miệng hắn ra, mụ ta lập tức làm theo. Liễu Nam Nam thô bạo nhét bùn đất vào miệng Sa Phu. Sao hắn vẫn chưa cử động được? Ít nhất phải nửa canh giờ nữa mới cử động được. Lúc này tôi thường dùng để bấy dã thú, ăn vào không chết được đâu. Bọn buôn người này vốn có quan hệ với đủ hạng người trong xã hội. Vạn nhất sau này chúng dẫn người đến làng, làm khó 3 tỷ muội thì sao? Bản thân mình thì không sao, chỉ sợ đệ và muội sẽ chịu thiệt thòi dưới tay chúng. Trong lúc Nam Nam đang nghĩ cách giải quyết hậu họa, thì một con thỏ ngốc nghếch từ trên núi chạy xuống. Nam nảy ra ý định tay ném chiếc lăng nha bổng về phía con thỏ, chẳng ngờ lại đập trúng khiến con thỏ chết tươi. Người miền núi chúng ta nghèo khổ, nhưng không sợ chết đâu. Ai dám động đến người nhà ta, ta nhất định sẽ giống như đối phó con thỏ này. Lột da rút gần, khiến hắn sống không bằng chết. Từ nay về sau, các người tốt nhất nên tránh xa thanh lưu thôn của ta ra. Còn để ta thấy các người có ý đồ với đệ muội ta lần nữa, thì đừng trách ta độc ác vô tình. Ta nhận xui, từ nay sẽ không bao giờ đến với ta cũng chẳng thèm bảo là có mối làm ăn lớn. Suýt chút nữa thì ngay cả phụ quân ta cũng bỏ mạng ở đây. Tốt nhất là các người biết giữ lời. Lúc nãy người nói có người giới thiệu người đến đây, là ai? Là Uông lão gia trên trấn chỉ đích danh con gái Liễu gia ở Thanh Ngưu thôn, 16 tuổi đã là mầm non đại mỹ. Chỉ cần ta mua được, ông ta sẽ trả gấp 10 lần để mua lại. Ta mới đi tìm đại bá nương ngươi bàn chuyện này. Giờ ngươi cũng biết hết rồi đấy, không liên quan đến ta đâu. Muốn gây sự thì tìm Vương lão gia ấy đi. Uông toàn tài, hóa ra là ông ta, vậy thì tốt quá rồi. Bằng đây, coi như này về sau đừng bao giờ tìm ta nữa. Cần thì tìm ông ta mà Uông toàn tài. Tôi không ngờ lão già đó vẫn chưa từ bỏ. Năm đó hắn cướp muội ta không thành, hôm nay còn dám xúi bọn buôn người tới cửa, lại còn cấu kết với đại bá nương. Đã đối xử với 3 tỷ muội ta như vậy, thì đừng trách Liễu Nam Nam ta vô tình. Chị ơi, chúng ta về nhà thôi, trời tối rồi. Muội, tỷ suýt chút nữa đã mất muội. Vạn nhất không đuổi kịp thì biết làm sao. Vạn nhất muội bị bán đi không tìm thấy nữa thì biết làm sao. Liễu Thế Hoa cũng hòa khóc nức nở, ngày như ác mộng. Cuối cùng cũng được an ủi trong vòng tay tỷ. Tỷ đừng khóc nữa, chúng ta về nhà trước đi. Không biết Vân Đào ở nhà thế nào rồi. Một phen chút đổ tâm sự khiến tâm trạng Nam Nam khá. Sau này ta nhất định sẽ bảo vệ đệ muội tốt hơn. Tuyệt đối không để đệ muội phải chịu khổ cực như thế này nữa. Hai người men theo đường núi trở về hướng Thanh Ngưu thôn. Liễu Nam Nam cả đoạn đường vừa rồi đã mất thêm vài canh giờ lại dắt theo muội, cộng thêm trời là hai người phải đi đến sáng mai mới về tới nhà. Thế Hoa, chúng ta vào hang núi nghỉ một đêm, đợi trời sáng rồi hãy về nhà. Chị không biết Vân Đào ở nhà tối nay thế nào. Cả 2 tỷ muội đều không có nhà, đệ ấy chắc chắn là sợ hãi lắm. Hi, có Thái lão ở đó nên không sao đâu. Chúng ta mau tìm một hang núi, rồi kiếm ít củi khô nướng thỏ ăn, để dành một cái đùi cho Vân Đào. Ngày mai đệ ấy được ăn đùi thỏ chắc chắn sẽ vui lắm. Tiểu cô nương chạy liền 2 canh giờ, không những không dừng lại nghỉ ngơi, mà còn tăng tốc tiến về phía trước, chỉ vì muốn cứu muội. Bị đại bá nương đem bán như món hàng bỏ đi. Anh, tỷ, đằng kia có dã thú. Thứ gì đó, mau ra đây. Tỷ, là người đấy. Là Đào Phạm, hay nô bộc trốn khỏi nhà Phú Hô. Tỷ, muội từng thấy người này, thì ấy cũng là đứa trẻ ở trong xe của bọn buôn người. Vạn nhất bọn buôn người tìm tới đây, rồi bắt luôn cả chúng ta đi thì làm sao? Ám ảnh về bọn buôn người quá sâu sắc đối với Thế Hoa. Vừa nghĩ đến là con bé đã run cầm cập. Không sao đâu muội, thì ở đây rồi, sẽ không để ai bắt muội đi đâu. Trời tối thế này, bọn buôn người có sai người tới tìm thì cũng phải sáng mai. Tỷ nhìn xem, tỷ ấy lạnh đến mức này rồi, hay là chúng ta khiêng tỷ ấy vào hang núi sưởi ấm đi. Vậy muội phụ tỷ nâng trang, chúng ta khiêng tỷ ấy vào trong hang.
Này này, ân nhân cứu mạng ở đây này. Ngươi cứ nhìn chằm chằm con thỏ làm cái gì? Xin lỗi, là các muội đã cứu ta sao? Đây là nơi nào? Hi hi, đi hỏi nhiều quá đấy. Không phải nên tự giới thiệu trước sao? Ta tên là Mộ Như Yên, người ở Tây Hạ, Phần Châu. Mộ Như Yên, cái tên này nghe thật hay. Ta tên Liễu Nam Nam, còn đây là muội muội ta. Theo ta biết thì tỷ bị bọn buôn người bắt đi. Tỷ đang bỏ trốn đúng không? Đúng vậy, nhân lúc muội đến cứu muội muội, ta đã trốn thoát. Cứ ăn chút gì đó rồi ngủ một giấc cho lại sức đi. Chuyện khác để mai tính. Liễu cô nương, từ nhỏ huynh trưởng đã dạy ta, ơn nhỏ như giọt nước, cũng phải báo đáp tự suối nguồn. Hôm nay được hai vị cô nương cứu giúp, trên người ta chẳng có vật gì là nguyện làm trâu ngựa để báo đáp ơn đức này. Xin Liễu cô nương chớ chê cười. Đừng nói thế, chúng ta chỉ nướng nửa con thỏ, có gì gọi là đại ân đại nghĩa đâu. Không cần báo đáp đâu, thực sự không cần. Nếu không nhờ Nam Nam cô nương cầm chân bọn buôn người,